Lúc 12 giờ 30 phút, tôi đang mải mê xem video của các anh chàng đẹp trai, nhưng đột nhiên điện thoại của tôi nhận được tin nhắn. Xin đừng quên tên của bạn, tôi hoàn toàn không biết nó là gì. Tôi nhìn thấy số của người đó là số lạ. Tôi nghĩ có thể ai đó đã gửi nhầm, và tôi không quan tâm. Khi tôi sắp tiếp tục xem 6D ông, đột nhiên tôi lại nhận được một tin nhắn khác. Lần này là tin nhắn từ nhóm lớp chúng tôi. Nội quy ký túc xá. 1. Không được ra ngoài phòng sau 12 giờ nửa đêm. Nếu bạn ở ngoài ký túc xá, hãy đến phòng quản lý ký túc xá ở tầng 3 ngay lập tức. 2. Ký túc xá của người quản lý sẽ ở tầng 3. 3. Ký túc xá của chúng ta không có tầng 4. 4. Đừng mở cửa cho bất cứ ai. 5. Thời gian kiểm tra ký túc xá là từ 1 giờ sáng đến 3 giờ sáng. 6. Người quản lý mặc quần áo màu xanh lá cây. Nếu bạn gặp người màu đỏ, xin đừng nói chuyện với người đó. 7. Cấm tạo ra tiếng ồn lớn, nó có thể bị cấm vào lúc 3 giờ. 8. Tôi nhắc lại rằng ký túc xá của chúng ta không có tầng 4. Nếu bạn nhìn thấy tầng 4, hãy về ký túc xá ngay lập tức. Sau khi đọc thông tin trong nhóm, tôi tính hỏi trong nhóm chuyện gì đang xảy ra, nhưng nhóm đã bị cấm nói chuyện. Tôi nhìn vào hình đại diện ma quái của người nhắn tin. Trong lớp của chúng tôi dường như không có người này, là ai đó đang chơi trò ác ý sao? Đúng lúc tôi đang suy nghĩ, cánh cửa ký túc xá đột nhiên vang lên. Tôi liếc qua cánh cửa ký túc xá bất ngờ mở ra. Nghĩ lại tin nhắn lạ lùng vừa nhận được, tôi cảm thấy ớn lạnh. Ngay lập tức tôi sợ hãi đến mức nhanh chóng ra khỏi giường và đóng cửa lại. Lúc này, hai người bạn cùng phòng của tôi cũng đã ra khỏi giường. Tiểu Tiếu nhìn tôi và hỏi: "Cậu đã đọc tin nhắn đó trong nhóm chưa? Cậu có nghĩ đó là sự thật?" Khi tôi chuẩn bị trả lời, Diêu Nghiêu bên cạnh hiển nhiên có chút sợ hãi. Cậu ấy nói mình nghĩ đó là sự thật, bởi vì vừa rồi mình muốn xem người gửi tin nhắn là ai. Nhưng mình không thể nhấp vào avatar của anh ấy, cũng không thể thấy bất kỳ thông tin nào về anh ấy cả, và số người trong nhóm cũng không hề tăng lên. Trước đây có 52 người, hiện tại vẫn là 52 người. Sau khi nghe Diêu Nghiêu nói, tôi và Tiểu Tiếu trở nên nghiêm túc. Lúc này đột nhiên có tiếng gõ cửa. Âm thanh rất đều đặn, đúng lúc tôi định mở cửa. Tiểu Tiếu ngăn tôi lại. Tôi vừa định hỏi Tiểu Tiếu chuyện gì đang xảy ra, giọng nói của Phương Oánh lại vang lên từ ngoài cửa. "Cố Nhược, nhanh mở cửa cho mình đi. Mình đi vệ sinh mà tại sao cậu lại đóng cửa?" Sau khi nghe được lời của Phương Oánh, tôi chuẩn bị mở cửa lần nữa, nhưng Tiểu Tiếu bên cạnh lại ngăn tôi lại và ra hiệu cho tôi đừng nói. "Đừng tạo ra âm thanh." Sau 30 giây, Phương Oánh ở ngoài cửa dường như đã mất kiên nhẫn. Giọng nói có vẻ trở nên gắt gỏng hơn. "Mở cửa mau, mở cửa." Sau đó có tiếng móng tay cào lên cửa. Sau 2 phút trôi qua như thế này, cuối cùng bên ngoài cửa cũng không còn động. Tiểu Tiếu là người lên tiếng đầu tiên, có vẻ như tin nhắn đăng trong nhóm là đúng sự thật. Sau đó tôi lấy điện thoại ra, đọc lại tin nhắn trong nhóm. Chắc chắn rằng mình đã ghi nhớ mọi quy tắc. Sau khi đọc xong, tôi đã gửi tin nhắn cho Phương Oánh. Nhưng tin nhắn không thể gửi đi được. Tôi nghĩ đó là do tín hiệu không tốt. Vì vậy, tôi nhờ Diêu Nghiêu thử liên lạc với Phương Oánh xem. Nhưng Diêu Nghiêu nói rằng khi nghe tiếng gõ cửa vừa rồi, mình đã gửi tin nhắn cho Phương Oánh rồi. Nhưng tin nhắn không thể gửi đi được. Ngay khi Tiểu Tiếu và Diêu Nghiêu lo lắng về tình hình hiện tại của Phương Oánh, tôi đột nhiên nghĩ rằng nếu không có chuyện gì xảy ra với Phương Oánh, vậy cậu ấy có nên về ký túc xá không? Bởi vì nội quy đầu tiên của nội quy ký túc xá là không được phép ở ngoài ký túc xá sau 12 giờ đêm. Nếu ở ngoài ký túc xá, hay đến phòng quản lý ký túc xá ở tầng 3. Ngay lập tức nghĩ đến điều này, tôi thảo luận với Tiểu Tiếu. Chúng ta không nên lên tầng 3 để tìm Phương Oánh, nhưng ngay lúc đó tiếng gõ cửa lại vang lên. Cả ba chúng tôi bỗng lo lắng trong giây lát. 1 giờ rồi, các bạn, giờ kiểm tra phòng đã đến. Hãy mở cửa. Nghe thấy là kiểm tra phòng. Trái tim treo lơ lửng của chúng tôi dần bình tĩnh. Sau khi mở cửa, một khuôn mặt lạ xuất hiện trước mặt chúng tôi. Trong ánh mắt của dì ấy có vẻ đang hạnh phúc. "Các bạn học, các bạn có ở đây không?" Ban đầu tôi định bước tới và trả lời, nhưng khi thấy người đó mặc đồ màu đỏ, tôi bỗng giật mình. Khi thấy không có ai trong chúng tôi đáp lại, biểu cảm của dì ngày trở nên đáng sợ hơn, khuôn mặt dần biến dạng. Sau đó dì ấy lại hỏi: "Các bạn có đang ở đây không?" Khi dì ấy vừa dứt lời, tôi không hề do dự kéo Diêu Nghiêu và bỏ chạy. Tiểu Tiểu cũng theo sát phía sau. Tôi không biết mình đã chạy bao lâu. Chúng tôi dừng lại ở một hành lang. Diêu Nghiêu hỏi tôi tại sao tôi lại bỏ chạy. Tiểu Tiếu ở bên cạnh cũng có vẻ bối rối. Tôi hít một hơi thật sâu và nói với hai người họ: "Các cậu đã quên nội quy số 6 à? Người quản lý mặc quần áo màu xanh lá cây, nhưng người vừa rồi đang mặc quần áo màu đỏ." Vào lúc này, sắc mặt Tiểu Tiểu đột nhiên trở nên u ám. Cậu ấy chỉ vào tường và nói với chúng tôi: "Xem kìa, chúng mình ở tầng 4. Cái này là gì vậy?" Tôi ngay lập tức cảm nhận được sự nghiêm trọng của vấn đề. Nhìn vào con số 4 rõ ràng trên tường, tôi hoảng sợ và nói với họ: "Chúng ta hãy đi xuống tầng 1. Hai người họ không nói gì cả, trực tiếp đồng ý với đề xuất của tôi. Có lẽ đây là lựa chọn duy nhất lúc này. Ngay khi chúng tôi chuẩn bị đi xuống cầu thang, Tiểu Tiếu đột nhiên dừng lại. "Hai người đi xuống đi. Chắc là tầng 3 ở dưới đó. Tớ ở trên tầng 4 xem thử tầng này có gì đặc biệt." Diêu Nghiêu và tôi đồng thanh nói: "Không không." Sau đó tôi nói với Tiểu Tiếu: "Nội quy ghi rằng trường chúng ta không có tầng 4, giờ đi là chúng ta gặp vấn đề."
Diêu Nghiêu ở một bên cũng nói. Đúng, đừng đi, quá nguy hiểm. Nhưng Tiểu Tiếu không chú ý đến tôi và Diêu Nghiêu. Thay vào đó mắt cậu ấy nhìn vào tấm biển ở tầng 4. Và hỏi tôi, cậu có nhớ tên mình không? Lời nói của Tiểu Tiểu khiến tôi rùng mình. Đúng, tớ là ai? Tại sao đột nhiên tớ không thể nhớ được? Tôi không biết chuyện gì đang xảy ra, đầu óc tôi như choáng váng. Có lẽ là vì tối nay tôi quá sợ hãi, hơi bối rối. Nhưng tôi không thể quan tâm nhiều đến điều đó. Vào lúc này, tôi với Tiểu Tiếu và Diêu Nghiêu tiếp tục đi. Cho đến khi tôi nhìn thấy con số 3 được viết trên tường, chúng tôi cảm thấy được an toàn. Sau đó chúng tôi tìm được phòng quản lý ký túc xá, nhưng cánh cửa lại đang hé. Sau khi đẩy cửa vào và bước vào, chúng tôi phát hiện không có ai bên trong, nhưng may mắn là chúng tôi đã đến được căn phòng quản lý. Ít nhất bây giờ chúng tôi đã an toàn. Sau đó tôi nhìn vào điện thoại của mình, đã 3 giờ 30 phút sáng rồi, còn Tiểu Tiếu thì đang lục lọi trước bàn làm việc. Tôi hỏi là cậu ấy đang làm gì? Cậu ấy vừa cúi đầu vừa nói, đang tìm kiếm manh mối, có thể có manh mối gì ở đây? Vì tôi đã xem qua phòng quản lý ký túc xá, ngoài giường thì chỉ có bàn và ghế, không có gì khác. Có lẽ chuyện xảy ra tối nay làm tôi lo sợ. Nó làm tôi hơi choáng váng đâu. Thế là tôi đi đến giường của ký túc xá và nằm xuống, chẳng mấy chốc tôi đã ngủ quên. Tôi không biết đã mất bao lâu. Đột nhiên tôi tỉnh dậy sau cơn ác mộng, tôi bật người dậy. Sau đó tôi mở điện thoại lên thì thấy đã 4 giờ rồi. Rồi ánh mắt tôi lại rơi vào Tiểu Tiểu. Cậu ấy đang tựa người vào bàn như đang nhìn cái gì đó. Tôi tiến lại chỗ của cậu ấy. Sau đó tôi hỏi, cậu đã tìm thấy dấu vết chưa? Có lẽ tôi đã làm cậu ấy giật mình khi đột nhiên lên tiếng từ phía sau. Cậu ấy lập tức quay lại và giấu thứ gì đó. Sau đó cậu ấy hỏi tôi câu hỏi tương tự. Như tên của cậu là gì? Tôi trả lời, tớ là Cố Nhược, có vấn đề gì không? Sau khi tôi trả lời, biểu hiện của cậu ấy ngay lập tức trở nên thân thiện hơn. Rồi cậu nói, đến đây, mình đã phát hiện một manh mối quan trọng. Tôi nhìn về phía bàn. Trên bàn có một cuốn sổ, tôi nhặt nó lên và mở trang đầu tiên. Trên đó có ghi là quy tắc an toàn ký túc xá. 1. Kiểm tra phòng mỗi ngày từ 1 giờ đến 3 giờ sáng. Hãy mặc áo màu xanh để kiểm tra phòng. 2. Nếu gặp sinh viên ở ngoài, không nói chuyện với họ và trở lại phòng ngay lập tức. 3. Nếu có sinh viên đến phòng quản lý ký túc xá, hãy đưa cho anh ấy chiếc lồng vũ trong ngăn kéo và yêu cầu anh ta lên tầng 4 ngay lập tức. 4. Nhân viên quản lý ký túc xá của trường đều mặc áo màu xanh. Nếu bạn gặp người mặc áo màu đỏ, xin đừng nhìn họ và trở lại phòng ngay lập tức. 5. Ký túc xá trường chúng ta không có tầng 4. 6. Phòng quản lý ký túc xá ở tầng 3. Không có gì ở ngoài trời. Khi nhìn qua cửa sổ, nếu bạn nhìn thấy bất cứ điều gì khác, chắc chắn bạn đang bị ảo giác. 7. Trên bàn có danh sách sinh viên. Nếu danh sách sinh viên biến mất đột ngột, hãy đến phòng hiệu trưởng ngay lập tức, bởi vì câu trả lời đang ở đó. Cuối cùng, trường có hợp đồng quản lý ký túc xá mỗi 3 năm một lần. Hãy trân trọng thời gian ở trường, hãy luôn giữ an toàn sau khi đọc xong trang đầu. Vì tò mò tôi mở trang thứ 2. Trên đó viết về những điều đã xảy ra hàng ngày. Ngày 13 tháng 4 đây là ngày đầu tiên tôi đi làm. Mức lương ở đây rất cao, nhưng trường học này và những người ở đây có vẻ kỳ lạ. Ngày 15 tháng 4 trời nắng. Hôm nay tôi đã đi kiểm tra phòng và tôi đã nói chuyện với người mặc áo đỏ. Người đàn ông mặc đồ đỏ mỉm cười với tôi. Khá đáng sợ. Ngày 23 tháng 4 mưa bão lớn cấp 15. Hôm nay có sinh viên đến chỗ tôi để lấy lồng vũ. Tôi rất vui khi hoàn thành nhiệm vụ. Ngày 30 tháng 4 trời báo tuyết cấp 6. Tôi còn thấy có cái gì đó ngoài cửa sổ, nhưng tôi không biết nó là gì. Ngày 30 tháng 4 trời báo tuyết cấp 6. Không tốt. Danh sách sinh viên đã mất, tôi phải đến phòng hiệu trưởng ngay. Tôi định tiếp tục đọc, nhưng tôi phát hiện ra rằng có 2 trang sau đã bị xé. Tôi lật thêm vài trang nữa. Đột nhiên một hàng chữ hiện lên, và theo cảm giác của tôi, nó không phải là của người viết trước đó. Nó đã phát hiện chúng ta rồi. Hãy nhớ tên bạn và đừng để nó thay thế. Sau khi đọc xong tôi nhìn Tiểu Tiểu. Lúc này tôi mới hiểu tại sao cậu ấy cứ hỏi tên tôi. Vì theo cuốn sổ ghi chép, nếu tôi không thể nhớ tên mình, có lẽ tôi không còn là tôi nữa. Sau khi đọc nội dung cuốn sổ, tâm trạng của tôi không thể bình ổn. Quay lại và nhìn Tiểu Thiếu, hỏi, cậu nghĩ chúng ta có thể thoát ra khỏi đây không? Cậu ấy suy nghĩ một chút đáp. Mình không biết, nhưng vì Phương Oánh không có ở đây, có thể cậu ấy đã lên tầng 4. Nếu chúng ta vào tầng 4 ngay từ đầu, có lẽ chúng ta đã gặp Phương Oánh. Chắc chắn là ở đây và tầng 4 không ở cùng một không gian thời gian. Chúng ta và Phương Oánh có thể không ở cùng thời gian. Vậy chúng ta nên làm gì bây giờ? Tiểu Tiểu bước đến cửa sổ. Cậu nghĩ mặt trăng ở đây thế nào? Cậu ấy hỏi. Tôi theo lời Tiểu Tiểu nhìn ra ngoài cửa sổ. Mặt trăng bên ngoài cửa sổ thật đẹp, to và tròn, nhưng khi tôi nhìn mãi, tôi cảm thấy điều gì đó không ổn. Cả người tôi run rẩy. Làm sao lại có mặt trăng lớn như vậy? Nhưng đó chưa phải điều đáng sợ nhất. Giây tiếp theo, ngoài cửa sổ xuất hiện một bàn tay máu. Da đầu tôi lập tức tê dại. Nhìn thấy tình huống kỳ lạ như vậy, tôi cảm thấy ở đây không còn an toàn nữa và quyết định đi lên tầng 4 ngay lập tức. Sau khi ra khỏi phòng quản lý ký túc xá, tôi bắt đầu đau đầu. Rõ ràng là giữa tầng 3 và tầng 4 chỉ có một chuyến cầu thang, nhưng tôi cảm thấy như đã đi rất xa. Và càng đến gần tầng 4 đầu tôi càng đau. Ngay khi tôi gần như không thể chịu đựng được nữa, Tiểu Tiểu nhẹ nhàng nói. Chúng ta sắp đến rồi. Dương Nghiêu mặt trắng bạch khi nhìn thấy tôi, mồ hôi lạnh toát ra trên trán tôi, lo lắng hỏi tôi có kiên trì được không. Tôi trả lời tôi ổn và chỉ đau đầu một chút.
Lên đến tầng 4, tầng này giống hệt tầng chúng tôi ở. Có ký túc xá hai bên hành lang. Nhưng vào lúc này đầu tôi bỗng đau hơn. Và một ký ức mới xuất hiện trong đầu tôi. Khi tôi ở trong phòng quản lý ký túc xá, tôi thực sự đã ngủ quên, nhưng tôi đã bị Tiểu Tiểu đánh thức giữa chừng. Trông cậu ấy rất lo lắng. Chúng ta sẽ đến phòng hiệu trưởng. Tôi bối rối hỏi tại sao. Phòng quản lý ký túc xá không phải là nơi an toàn nhất sao? Không, nhưng mình không thể giải thích cho cậu bây giờ. Nhưng cậu phải nhớ tên mình. Đừng tin ai kể cả tớ. Sau khi nói xong, cậu ấy đưa cho tôi hai tờ giấy bị vo tròn. Tôi không biết ý nghĩa của hai cục giấy mà Tiểu Tiểu đưa cho tôi. Lúc tôi muốn hỏi rõ, thì phát hiện tôi không thể nói được lời nào. Ý thức của tôi dần trở nên mờ nhạt. Tôi chỉ nhớ lờ mờ lời cuối cùng Tiểu Tiểu đã với tôi. Cậu phải cẩn thận với tớ. Sau đó tôi ngất đi. Câu cuối cùng của Tiểu Tiểu là hãy cẩn thận với cậu ấy. Nó có nghĩa là gì? Nhìn bóng lưng của Tiểu Tiểu, tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Tiểu Tiểu không phải nói là đến phòng hiệu trưởng sao? Vậy người trước mặt mình là ai? Đi đến đây tôi thấy ớn lạnh toàn thân. Diêu Nghiêu ở bên nhìn thấy vẻ mặt của tôi, lo lắng hỏi tôi, có chuyện gì vậy? Đầu cậu còn đau không? Tôi cúi đầu thấp giọng nói với Diêu Nghiêu. Ngay sau khi tôi nói xong, Tiểu Tiểu đột nhiên quay lại và nhìn tôi. Tôi thấy khuôn mặt cậu ấy lúc này trở nên rất dữ tợn. Cậu vừa nói gì vậy? Tôi phớt lờ cậu ấy, kéo Diêu Nghiêu và bỏ chạy. Chúng tôi chạy đến cầu thang trên tầng 4 và khóa cửa lại. Tôi lấy ra hai nắm giấy mà Tiểu Tiểu đưa cho tôi. Mở nó ra và xem, thì ra là hai trang nhật ký bị xé ra. Ngày 30 tháng 6 trời nắng nóng 57 độ. Đừng lên tầng 4. Hắn là kẻ lừa đảo. Ngày mồng 1 tháng 7 tiết độ âm 40 độ. Sau khi viết đến đây, tôi không còn viết nữa. Không phải tôi thì là ai? Chính lúc đó, cửa phòng bị gõ mạnh. Cố Nhược mở cửa. Mở cửa cho mình nhanh lên. Thì ra là giọng của Phương Oánh. Nhưng lúc này, cả tôi và Diêu Nghiêu đều không dám mở cửa, bởi vì có thể đó là giả. Sau đó tôi và Diêu Nghiêu chạy ra khỏi ký túc xá. Khi tôi vừa định đi đến phòng hiệu trưởng, thì điện thoại của tôi lại sáng lên. Đó là tin nhắn từ trường học. Văn phòng hiệu trưởng nằm ở tầng 4 của tòa nhà hành chính bên trái. Và đừng nhìn lên mặt trăng. Vừa đọc xong tin nhắn tôi đã ngẩng đầu lên. Nó thực sự là tiềm thức. Có người càng không được phép làm điều gì, họ càng muốn làm điều đó. Nhìn mặt trăng trước mặt, có vẻ nó đã lớn hơn trước. Nhưng càng nhìn ý thức tôi càng trở nên mơ hồ. May mắn thay một cơn gió đêm thổi qua. Tôi run lên sau đó thức dậy khỏi trạng thái đó. Ngay lập tức, nhận ra có điều gì đó không ổn với mặt trăng. Tôi nhanh chóng kéo Diêu Nghiêu chạy đến tòa nhà hành chính. Sau khi vào tòa nhà hành chính, chúng tôi chạy thẳng lên tầng 4, đến trước cửa văn phòng đầu tiên bên trái. Lúc này Diêu Nghiêu hỏi tôi, cậu có chắc đây là phòng hiệu trưởng không? Mình chắc chắn. Tại sao? Ai không mù sẽ biết đây là phòng hiệu trưởng. Thì ra bảng tên trước phòng một hàng chữ viết rõ ràng. Văn phòng của hiệu trưởng. Diêu Nghiêu chạm vào đầu, cậu ấy mỉm cười và nói, chúng ta đi vào thôi. Sau khi mở cửa phòng hiệu trưởng, Tiểu Tiểu của Nhiên đã ở bên trong. Sau khi nhìn thấy cậu ấy, tôi hỏi cậu ấy tên là gì. Tên tớ là Tiểu Tiếu, nhưng rồi tôi giận dữ hỏi, cậu biết điều gì sẽ xảy ra? Vậy tại sao cậu bỏ chúng mình lại phía sau? Phương Oánh có thể đã biến thành quái vật vào lúc này. Diêu Nghiêu ở một bên ngơ ngác, hỏi tôi chuyện gì đã xảy ra thế. Mình có một chút không hiểu, tôi không trả lời cậu ấy. Thay vào đó tôi nhìn chằm chằm vào Tiểu Tiếu. Tại sao cậu lại rời khỏi phòng quản lý ký túc xá? Tớ đã tìm thấy một manh mối. Tại sao cậu không nói cho tụi mình biết? Tớ không tin cậu. Nếu cậu không tin tụi mình, tại sao lại để tụi mình đến văn phòng hiệu trưởng để tìm cậu? Tiểu Tiểu không trả lời, chỉ đưa tôi cuốn sổ. Tôi lấy cuốn sổ ngay lập tức. Đây là một danh sách. Danh sách này ghi thông tin của mọi người trong trường của chúng tôi. Cột cuối cùng thông tin của mỗi người có một giá trị gọi là mức độ ông nhiễm. Tôi nhanh chóng tìm tên của chúng tôi. Nó ghi Phương Oánh, 19 tuổi, giá trị ông nhiễm 20. Diêu Nghiêu, nữ 19 tuổi, giá trị ông nhiễm 30. Tiểu Tiểu nữ 19 tuổi, giá trị ông nhiễm 0. Tôi cẩn thận nhìn xuống, cuối cùng tôi cũng thấy tên mình. Cố Nhược 19 tuổi, giá trị ông nhiễm 99. Lúc này Tiểu Tiểu nhún vai nói, đây là những gì mình tìm thấy ở ký túc xá quản lý. Nó cho thấy tất cả các cậu đều bị ông nhiễm. Đó là lý do tại sao tớ rời đi sớm. Phương Oánh hiện tại không gặp nguy hiểm. Giá trị ông nhiễm của cậu ấy chỉ mới 90, nhưng cậu lại là 99. Tớ đã xem thông tin của toàn bộ trường và cậu có mức độ ông nhiễm cao nhất. Tiểu Tiểu nói rồi đưa cho tôi một tờ giấy khác. Trên đó ghi quy tắc quản lý của hiệu trưởng. Một khi mức độ ông nhiễm đạt 100, họ sẽ biến thành quái vật. 2. Thường xuyên kiểm tra mức độ ông nhiễm của sinh viên. Khi phát hiện mức độ ông nhiễm vượt quá 90, hãy cách ly ngay lập tức. 3. Nếu mức độ ông nhiễm đạt 99, vui lòng đưa họ đến văn phòng hiệu trưởng. 4. Quái vật không thể vào văn phòng hiệu trưởng, vì vậy văn phòng hiệu trưởng là nơi an toàn nhất. Không có sự ông nhiễm nào ở đây. Tôi hiểu ngay ý của Tiểu Tiểu. Tôi có thể vào văn phòng hiệu trưởng, có nghĩa là tôi sẽ không biến thành quái vật, và giá trị ông nhiễm của tôi sẽ không còn tăng trong văn phòng hiệu trưởng nữa. Vì vậy chúng tôi bây giờ có thể tin tưởng nhau. Sau đó tôi hỏi Tiểu Tiểu, bây giờ chúng ta có an toàn không? Bây giờ chúng ta hoàn toàn an toàn. Vì vậy mọi người không cần lo lắng nữa. Khoảnh khắc tôi thở phào nhẹ nhõm. Diêu Nghiêu ở phía sau lên tiếng, cậu đã quên nội quy ký túc xá rồi sao? Đừng lên tầng 4.
Bởi vì trường chúng ta không có tầng 4. Lời còn chưa nói xong, Tiểu Tiểu nhìn về phía sau tôi. Cậu không phải Diêu Nghiêu, cậu là ai? Rõ ràng là tớ đã tìm ra manh mối và đến tận đây. Điều này không thể là giả được. Diêu Nghiêu đột nhiên cười nham hiểm. Những điều đó đều do tớ cho các cậu thấy. Nếu không thì làm sao cậu có thể lên được tầng 4? Sau khi nghe những lời của Diêu Nghiêu, tim tôi chợt dâng lên cổ họng, cả người rất sợ hãi. Và khoảnh khắc tiếp theo, Diêu Nghiêu lao vào tôi và Tiểu Tiểu. Sau đó, tiếng hét của Tiểu Tiểu và tôi vang lên từ trong phòng. Tôi không biết đã bao lâu rồi, tôi chợt tỉnh giấc và nhìn quanh. Thực ra tôi đang nằm trên giường trong ký túc xá. Tôi nhấc điện thoại lên và nhìn thời gian. Đã là nửa đêm rồi. Thì ra tôi vừa gặp ác mộng. Những giây tiếp theo, tôi nhận được tin nhắn trên điện thoại. Tôi mở ra và đọc dù chỉ có vài từ. Nhưng nó làm tôi sợ hãi. Bởi vì nội dung tin nhắn là: đừng quên tên của bạn,